Ngay từ những tập đầu tiên được công chiếu tới khán giả, My Hero Academia đã thực sự để lại ấn tượng sâu sắc tới người xem, bởi không chỉ bộ phim diễn tả về một thế giới siêu anh hùng đầy màu sắc, mà còn các hình tượng nhân vật trong phim được xây dựng một cách vô cùng kỹ càng. Trong một thế giới của các siêu anh hùng, khi mà siêu năng lực hay còn gọi là quirk được đề cao và là những yếu tố giúp định hướng cho tương lai của mỗi người, có những người sẽ dùng sức mạnh của họ để hướng tới những điều tốt đẹp, đóng góp cho xã hội. Ngược lại, sẽ có những kẻ lợi dụng siêu năng lực của mình nhằm gây ra những tội ác trục lợi cho mục đích cá nhân. Tuy nhiên, vẫn còn đó một vài trường hợp đặc biệt khi sinh ra lại không mang theo bất kỳ một siêu năng lực nào. Những con người tưởng như bình thường trong cuộc sống của chúng ta lại bị gắn một cái mác tầm thường trong thế giới siêu anh hùng đó. Bắt đầu từ một cậu nhóc tầm thường với ước mơ trở thành anh hùng, All Might đã dần đạt được mục đích của mình và trở thành anh hùng số 1 với câu nói đặc trưng: tất cả đã ổn rồi. Vì sao ư? Vì ta đã đến rồi đây. All Might dường như đã trở thành một biểu tượng cho hòa bình, đem lại hy vọng và truyền cảm hứng cho biết bao nhiêu người. Nhân dịp chào mừng trailer giới thiệu cho Season 7 của My Hero Academia ra mắt, hãy cùng Anime Rewind tìm hiểu về biểu tượng của hòa bình, anh hùng số 1, All Might nhé! All Might, tên thật là Yagi Toshinori, sinh ngày 10 tháng 6. All Might nổi tiếng từ trước tới nay với một thân hình vạm vỡ to lớn, kèm theo đó là một bộ trang phục siêu anh hùng bó sát màu đỏ xanh trắng kết hợp. Điều này làm chúng ta đôi phần liên tưởng tới Superman trong DC. All Might sở hữu mái tóc vàng gọn gàng với hai chòm tóc đặc trưng luôn hướng lên, kèm theo đó là một nụ cười đặc trưng cho mỗi lần xuất hiện. Nụ cười này giúp vơi đi cảm giác lo sợ cho người đối diện khi phải đối mặt với một thân hình vạm vỡ cao tới 2m2 của All Might. Thay vào đó là một cảm giác an toàn khiến cho bao nhiêu người yên tâm mỗi khi ông xuất hiện. Tuy vậy, từ sau trận chiến cuối cùng giữa All Might và All for One, All Might đã đánh mất đi phần lớn sức mạnh và trở về làm một Yagi Toshinori với tình trạng bị giảm sút nghiêm trọng. Do hậu quả từ những trận chiến trước đó trên người Toshinori, lộ rõ một vết sẹo lớn bao phủ gần hết mạn sườn trái của ông. Nếu bắt gặp một Toshinori đang vừa nói chuyện vừa ứa máu, thì mọi người cũng nên đừng bất ngờ nhé. Biểu tượng của hòa bình của chúng ta giờ đây chỉ là một người bình thường với vóc dáng gầy gò, và những bộ quần áo bình thường là những bộ đồ bó sát với All Might thì nay trở thành những bộ quần áo thùng ngoại cỡ với Yagi. Ngoài ra, Yagi thời mới vào UA sở hữu một gương mặt vô cùng sáng sủa và có chút rụt rè hơn rõ rệt so với thời làm anh hùng số 1. Mọi người có thể tìm và xem trong My Hero Academia All Might Rising. Giống với Izuku, Toshinori sinh ra không sở hữu bất kỳ một siêu năng lực đặc biệt nào, được sinh ra và lớn lên trong một thế giới của siêu năng lực, cùng với đó là tội ác ở khắp nơi, với sự hoành hành của All for One lúc bấy giờ, khiến cho tỷ lệ tội phạm chạm ngưỡng báo động. Chính những lý do này khiến cho một cậu nhóc vô năng như Yagi Toshinori vẫn nuôi nấng cho mình hy vọng trở thành một anh hùng. Trong một chi tiết ở tập 11 Season 3, ta đã được chứng kiến một phân cảnh nhỏ, một trong những cuộc trò chuyện của Yagi. Lúc này vẫn còn là một người vô năng với Nana Shimura, người thứ 7 nắm giữ One for All lúc bấy giờ. Một biểu tượng của hòa bình, lý do tội phạm trong nước không ngừng tăng lên là vì người dân không có chỗ dựa, không được hỗ trợ. Thế nên em sẽ trở thành trụ cột đó. Một câu nói tưởng chừng như hão huyền của một cậu nhóc vô năng đã cho thấy được bản chất anh hùng sâu thẳm bên trong và giúp cho Nana Shimura đưa ra quyết định về chuyển nhân kế tiếp của One for All. Yagi đã trở thành người kế thừa thứ 8 của One for All dưới sự hướng dẫn của Nana Shimura. Trong khoảng thời gian Yagi theo học tại UA, ông đã nhanh chóng bắt nhịp với nơi này. Khác với Izuku phải vật lộn để làm quen với sức mạnh, cơ thể của Toshinori đã sớm thích nghi với One for All, và các yếu tố về thể chất như sức mạnh cơ bắp, khả năng thích ứng, sức bền, sức chịu đựng đã đủ đáp ứng được 100% khả năng của One for All ngay từ ban đầu. Có thể thấy khả năng về thể chất của Yagi là tuyệt vời như thế nào, ngay cả khi chỉ là một cậu nhóc vô năng. Với nguồn sức mạnh thô gần như vô hạn của One for All đã khiến cho một cơ thể săn chắc khỏe mạnh của Izuku bị trọng thương ngay trong những lần đầu bộc phát sức mạnh, còn Yagi lại dễ dàng sử dụng 100% sức mạnh của quirk này. Những ngày tháng theo học tại ngôi trường UA cùng với hai người thầy là Nana Shimura và Gran Torino chẳng kéo dài được bao lâu, cho tới giây phút định mệnh khi cả ba phải đối đầu với cội nguồn của cái ác All for One. Dường như lúc này, việc chống cự lại sức mạnh vượt trội của All for One là điều bất khả thi với họ. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, biết rõ cả ba sẽ không thể cùng nhau an toàn thoát ra khỏi nơi đây, Nana Shimura đã phải đưa ra quyết định đáng buồn là phải hy sinh bản thân mình, giữ chân All for One. Biết rằng All Might có đủ khả năng, sức mạnh để có thể đánh bại được All for One, nhưng tại thời điểm đó All Might vẫn chưa đủ chín muồi. Với một kẻ sở hữu nhiều quirk như hắn, chỉ sức mạnh thôi là chưa đủ, mà còn cần tới một cách thức chiến đấu hiệu quả. Nhưng All Might lúc đó vẫn chỉ là một cậu học sinh 18 tuổi, thiếu cho mình sự trải nghiệm, kinh nghiệm chiến đấu.
Chính vì vậy, Toshinori chỉ có thể biết gào thét khi phải chứng kiến người thầy của mình hy sinh tính mạng để chống lại cái ác và cũng đồng thời để bảo vệ giấc mơ trở thành biểu tượng hòa bình của All Might. Và đúng như những gì đã dự đoán, Shimura đã không chống đỡ được một tia nổ từ All for One. Chứng kiến người mà ông cho rằng là gia đình của mình phải hy sinh, để rồi phải dày vò đau đớn với sự mất mát to lớn này, Toshinori cho rằng thế giới đã mất đi một người hùng thực sự, và đồng thời anh cũng đã đánh mất đi người anh cho rằng là mẹ mình. Một người khi chìm vào những cảm xúc tiêu cực chính là lúc mà con người ta mỏng manh, dễ vỡ và lao vào con đường sai trái. Nhưng bên cạnh anh vẫn còn Gran Torino, người thầy đã dắt lối Yagi trong khoảng thời gian khó khăn này để không bị rơi vào cái hố sâu của sự hận thù. All Might biết thứ mình cần làm lúc này chính là trau dồi kinh nghiệm, sức mạnh chiến đấu của bản thân. Mùa xuân năm đó, Yagi cuối cùng cũng đã tốt nghiệp UA. Ông mang theo bên mình nụ cười của Nana Shimura cùng với kiểu tóc vuốt ngược và với một nụ cười đặc trưng của All Might. Ông đã thực hiện cuộc vượt biên sang bên kia đại dương để có thể học hỏi. All Might ham học hỏi là thế, vậy thì các bạn đã học hỏi ở đây thì sao? Còn sao với chăng gì mà không tậu ngay 4 mẫu bút Kimetsu no Yaiba cao cấp đến từ Sama Shop, gồm 4 nhân vật được yêu thích nhất: Tanjiro, Nezuko, Zenitsu và Inosuke. Bút được làm từ chất liệu nhựa cứng, cao su đỡ tay cùng phần nắp mở cực kỳ hiện đại. Đã vậy khi mua các bạn lại còn được tặng ngay một dược bút thay thế, đẹp hiện đại, lại có quà tặng với giá chỉ 25 cảnh một bút. Mua ngay, số lượng có hạn nhé. Link mua hàng ở dưới phần mô tả. Câu chuyện của All Might tại đất nước Mỹ xa xôi bắt đầu tại thành phố Los Angeles, California. Tại đây ông làm quen được với David Shield, một nhà khoa học nổi tiếng với các sáng chế nhằm hỗ trợ cho các anh hùng. Bộ trang phục All Might diện ở đây cũng chính do tay David thiết kế. Hai người họ đã cùng nhau song hành diệt trừ cái ác nổi tiếng ở LA và xây dựng lên một biểu tượng hòa bình đúng nghĩa như những gì mà All Might muốn truyền đạt tới mọi người. Ngoài ra, như các bạn đã biết ở tập cuối của mùa thứ 6, cũng đã hé lộ phân cảnh anh hùng số 1 nước Mỹ Kathleen Bates đang trên đường đi đến Nhật Bản theo lời kêu gọi trợ giúp từ All Might. Chính tại khoảng thời gian ở đây, cuộc gặp gỡ định mệnh giữa Kathleen và Yagi đã diễn ra. Nó giúp giải thích được một phần là tại sao trong khi các nước khác đều đang trong giai đoạn đắn đo trước lời yêu cầu giúp đỡ của All Might, thì Kathleen là một trong những người tiên phong đi đầu để giúp All Might. Để tránh làm mất đi trải nghiệm của một trong những phân cảnh mình cho là hay nhất của phim, có lẽ sẽ được chiếu trong mùa 7 hoặc cũng có thể là mùa 8, thì mình sẽ không nói gì nhiều thêm, để các bạn có thể mong chờ ở Kathleen, một nhân vật vô cùng tiềm năng nhé. Cuối cùng, Toshinori trở lại Nhật Bản, nhanh chóng trở thành biểu tượng của hòa bình và anh hùng số 1 thế giới, chính thức mở ra một thời đại huy hoàng cho các anh hùng, một thời kỳ mọi người được chung sống vui vẻ với nhau. Trong khoảng thời gian này, Toshinori cũng đã gặp người cộng sự của ông là Mirai Sasaki, hay còn có biệt danh là Sir Night Eye, sở hữu một năng lực vô cùng đặc biệt là có thể nhìn thấy trước được tương lai. Misaki thậm chí đã đưa danh tiếng của All Might lên một tầm cao mới với khả năng điều hành đỉnh cao của mình. Và rồi điều gì đến cũng phải đến. Sau một khoảng thời gian tung hoành khắp mọi nơi, đem đến cho người dân những niềm tin, hy vọng vào một thế giới hòa bình, trong thời kỳ đỉnh cao nhất của mình, All Might một lần nữa phải đối đầu với All for One. Lần này không còn là một cậu nhóc 18 tuổi nữa, mà là biểu tượng của hòa bình. Toshinori đem tất cả sức mạnh của mình ra chiến đấu, bảo vệ cho nền hòa bình do chính ông gây dựng nên, đồng thời báo thù cho người thầy quá cố của ông. Đáp lại sự hy sinh của Nana Shimura, All Might đã trở thành người đầu tiên trong tất cả 8 truyền nhân của One for All đủ khả năng, sức mạnh để đánh bại All for One. Đây chính là lý do tại sao All for One xuất hiện trong anime với khuôn mặt không được hoàn thiện về thẩm mỹ. Ngoài miệng với tai thì phần mắt với phần đầu trên của hắn chỉ còn lại những nếp nhăn sần sùi. Cũng bởi trong trận chiến đó, đầu của hắn đã dường như bị All Might nghiền nát toàn bộ. Chi tiết của trận chiến có lẽ đã được giấu kín trước truyền thông và công chúng. Chúng ta chỉ có thể nghe được kết cục của trận chiến qua lời kể của All Might cho Izuku trong tập 32 của anime được chiếu trên Netflix hay trong tập 18 của mùa 2. Phần thắng cuối cùng thuộc về All Might, tuy nhiên cái giá phải trả bằng những vết thương chí mạng. Dạ dày của ông bị mất và hệ thống hô hấp của ông bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Chúng ta có thể thấy rõ ở vết thương ông cho Izuku thấy ở những tập đầu rằng ông đã phải chịu nhiều đau đớn như thế nào trong suốt khoảng thời gian sau đó. Không chỉ vậy, nó còn ảnh hưởng trực tiếp tới khả năng sử dụng sức mạnh của ông. One for All nay không thể sử dụng thoải mái như mọi khi mà bị giới hạn về thời gian sử dụng. Cũng bởi sức chịu đựng của Toshinori khi gánh vác nhiều vết thương như vậy là không đủ để mang theo mình nguồn sức mạnh to lớn trong người. Điều này cũng đánh dấu cho thời kỳ bắt đầu đi xuống của All Might. Với tình trạng sức khỏe như vậy, ông được Sir Night Eye và các bác sĩ cho rằng không nên tiếp tục hoạt động siêu anh hùng của mình. All Might cũng hiểu rõ điều đó. Với tình trạng này mà lạm dụng sức mạnh One for All thì chỉ càng khiến sức khỏe của ông đi xuống và giới hạn sức mạnh càng bị thu nhỏ lại. Thế nhưng với một siêu anh hùng thực thụ thì tất yếu là ông sẽ không từ bỏ ước mơ bảo vệ mọi người của mình.
Việc ông cố gắng lết ra khỏi phòng cấp cứu làm cho Sir Night Eye phản đối quyết liệt. Cuộc tranh cãi nảy ra dường như không có lời kết, cho tới khi Nezu, hiệu trưởng của trường trung học UA, đưa ra lời đề nghị tới All Might hãy tìm kiếm một người kế vị One for All ở UA, một ý tưởng có lẽ như là phương án tốt nhất cho tình hình hiện tại. Toshinori đồng ý rằng biểu tượng của hòa bình sẽ cần một người kế nhiệm, nhưng với điều kiện từ giờ cho đến lúc tìm biểu tượng hòa bình tiếp theo, All Might vẫn sẽ tiếp tục làm công việc của một anh hùng. Với việc phớt lờ đi lời cảnh báo của Sir Night Eye, gần như mối quan hệ của họ đã đi đến hồi kết không lâu sau đó. Thời gian chậm rãi trôi qua cho đến 5 năm sau trận chiến đó. Trong một lần đi theo dấu vết của một tên ác nhân đang lẩn trốn bên trong thành phố, ông đã có một buổi gặp mặt đầy duyên nợ với fan của mình là Izuku sau khi giải cứu cậu khỏi một tên ác nhân. Izuku lúc đó vẫn chỉ là một cậu bé vô năng, đã hỏi All Might một câu: người thường thì có thể trở thành anh hùng được không? Liệu một người vô năng có thể trở thành một siêu anh hùng giống như ông không? Khoảnh khắc đó, All Might đã quay đầu nhìn cậu nhóc bé nhỏ. All Might đã thấy được Yagi Toshinori trong hình dáng bé nhỏ của cậu nhóc, nhưng có lẽ ông hiểu rõ nhất những áp lực của việc làm anh hùng, hay nỗi sợ hãi trong thâm tâm về sự khốc liệt của cuộc chiến giữa anh hùng và ác nhân, nơi xảy ra đầy những mất mát đau thương. Có lẽ vì thấu hiểu cho cậu nhóc, kèm với cảm xúc của mình, All Might đã thực sự khuyên Izuku rằng thực sự rất khó để một người vô năng có thể làm anh hùng. Biết rằng Izuku cần một lời động viên để giúp cậu vượt qua bế tắc của bản thân. Những lời nói như vậy là quá mức chịu đựng của một cậu nhóc vô năng, nuôi dưỡng ước mơ làm anh hùng. Nhưng cái thực tại All Might đang nhìn thấy về xã hội anh hùng không đẹp đến mức một người vô năng cũng có thể làm anh hùng. Ngay cả những người sở hữu One for All trước đây đều là những thành viên rất ưu tú của thế hệ anh hùng, nhưng đều bại trận trước cái ác, thì việc tiếp tục khuyên cậu bé giữ vững ước mơ của mình là một điều vô cùng nguy hiểm. Tuy vậy, Izuku đã chứng minh một điều ngược lại với định kiến của tất cả mọi người. Trong khi tất cả các anh hùng bao gồm All Might còn đang do dự, khi không biết có nên giải cứu một cậu nhóc bị ác nhân bắt làm con tin hay không, khi mọi thứ đã ngoài tầm kiểm soát, thì từ đâu đó hình dáng của một cậu nhóc chạy vào ra sức cứu lấy người bạn của mình, dù biết nó là vô cùng nguy hiểm. Mặc cho đã dạy bảo Izuku rằng tìm hướng đi tốt hơn cho cậu, nhưng All Might đã chợt quên mất điều quan trọng nhất của một anh hùng. Đó là không quan trọng là ai sở hữu năng lực gì, nhưng anh hùng chính là những người luôn mạo hiểm tính mạng của mình để có thể cứu người. Chính nhờ bản chất của một anh hùng bên trong Izuku đã thuyết phục All Might về một truyền nhân kế tiếp của One for All. Toshinori đã tìm đến Izuku trong một buổi chiều tà. Đó cũng là khoảnh khắc Izuku biết cậu có thể thực hiện giấc mơ của mình. Đồng thời, cũng là một trong những cảnh vô cùng xúc động đối với chúng ta khi xem bộ phim. Các bạn có thể tiếp tục theo dõi câu chuyện của Yagi Toshinori qua anime hoặc manga để cùng đồng hành với All Might, Izuku và những học sinh lớp 1A đi tới những sự kiện vô cùng hoành tráng nhé. Hành trình của một học sinh vô năng tới anh hùng số 1 của All Might đã phần nào cho thấy những quyết tâm của ông để thực hiện giấc mơ của mình. Nana Shimura chính là nhân vật có lẽ ảnh hưởng sâu sắc nhất đến tính cách của All Might hiện tại. Cô là một người phụ nữ hiền hậu với một ý chí vô cùng mạnh mẽ. Nana Shimura cho rằng một anh hùng thì nên mỉm cười cho dù hoàn cảnh có khó khăn đến đâu, vì những người cần được anh hùng cứu không chỉ cần được bảo vệ mạng sống mà còn cả cảm xúc cho con tim họ. Nghe theo lời của người thầy quá cố, Toshinori luôn xuất hiện với một nụ cười trên môi. Ngay từ những ngày còn trẻ, All Might đã phải gánh vác một trách nhiệm của một người kế nhiệm One for All cũng như của một biểu tượng hòa bình. Với mong muốn là điểm tựa của mọi người vào khoảnh khắc nguy hiểm nhất, ông cũng sẽ luôn giành chiến thắng dù cho kẻ địch có là một người thâm độc như All for One. Qua nhiều trận chiến, không chỉ gieo rắc nỗi sợ hãi cho các kẻ ác nhân, All Might còn truyền cảm hứng cho vô số mảnh đời khó khăn. Có thể kể đến như là Izuku, cậu nhóc luôn vật lộn với ước mơ. Dù mệt mỏi nhưng vẫn luôn nhìn vào All Might mỗi khi nản lòng. Ngay cả sau khi biết ngày mình tới giới hạn của One for All và sắp đánh mất sức mạnh ấy, ông cũng không muốn bất cứ ai phải lo lắng cho mình với việc ngoài một số người thân biết về sự tồn tại của One for All. Bất chấp lời cảnh báo từ Sir Night Eye và mạo hiểm tính mạng của mình, Toshinori vẫn liên tục nỗ lực không ngừng trong suốt 5 năm trời, cho tới khi gặp Izuku và truyền lại One for All cho cậu. Với một khái niệm anh hùng vô cùng sâu sắc rằng anh hùng là những người bất chấp nguy hiểm để cứu mạng người cần giúp đỡ. Chính vì lòng tin mãnh liệt vào giá trị cốt lõi này, All Might đã bất chấp tất cả để trao One for All cho Izuku, ngay cả khi người kế nhiệm đã được Sir Night Eye chọn. Ngoài việc là một anh hùng, All Might còn đứng trên giảng đường với tư cách là một giáo viên. Dù thể trạng đang vô cùng nguy hiểm, ông vẫn bảo vệ Izuku và các học trò khi họ cần. All Might luôn là một người cha tốt đối với các học sinh của mình, không chỉ luôn che chở mà còn đưa những lời khuyên khích lệ tinh thần hay tán dương các thành tích của các em học sinh. Việc Toshinori tỏ ra thân thiết với học sinh có thể nhận thấy qua cách All Might hỏi họ, ví dụ như Midoriya Shonen hay Bakugo Shonen. Việc cứu người luôn được All Might đặt lên hàng đầu và ông coi đó là trách nhiệm của mình, nhưng biết rằng việc có thể cứu tất cả mọi người là điều không thể.
nên mục đích xây dựng một biểu tượng hòa bình chính là để truyền cảm hứng cho những anh hùng thế hệ sau và tiếp cho người dân động lực để cùng nhau hành động chống lại cái ác. Quirk của Toshinori mang tên One for All. Quirk này cho phép All Might có thể tích trữ một lượng lớn, có thể tưởng như vô hạn sức mạnh thô ở bên trong, cho phép Toshinori có khả năng tăng tất cả các chỉ số về thể chất trở nên siêu phàm. Tuy nhiên, nó chỉ giới hạn lại ở mức sức mạnh thô, bằng chứng là ngoài những cú đấm mang lượng sát thương vật lý, All Might không dùng bất kể siêu năng lực nào khác. Izuku lại khác All Might khi có thể tận dụng hết 8 sức mạnh của các truyền nhân trước đó. Đặc điểm nổi bật nhất ở sức mạnh của All Might là nguồn sức mạnh dồi dào ngỡ như vô biên của ông. Với một cú đấm có lẽ đủ để đánh bay bất kể tên tội phạm nào ngay trong lần gặp đầu tiên. Khi All Might vung cú đấm để bảo vệ Izuku và Bakugo đã khiến trời phải đổ mưa ngay sau đó. Trong sự kiện trận chiến cuối cùng của All Might với All for One, ông thể hiện tốc độ phi thường của mình khi chỉ tốn chưa đầy 30 giây để có thể từ vị trí tập kết bắt giam liên minh ác nhân đã có mặt tại tòa nhà sản xuất Nomu để bảo vệ Izuku và các học sinh khác. Ngoài ra, với một khả năng gánh chịu đáng kinh ngạc của mình, All Might khiến mọi người bất ngờ khi sống sót sau một chiêu Air Cannon, chiêu thức được nâng cấp đủ để phá hủy cả một thành phố của All for One. Về lịch sử nguồn gốc của sức mạnh này, ta được biết rằng One for All có xuất thân từ Yoichi Shirakaki và All for One. All for One khi biết em trai của mình là một cậu nhóc vô năng, hắn ta đã truyền cho Yoichi một loại năng lực có thể tích trữ một lượng lớn sức mạnh thô ở trong cơ thể. Nhưng đâu ai ngờ rằng Quirk của Yoichi lại là một loại đặc biệt, cho phép anh truyền sức mạnh của mình cho người khác khi họ tiếp nhận ADN của mình. Trong quá khứ, Yoichi đã nhiều lần cố gắng ngăn chặn anh trai khi biết mọi thứ dần đi quá giới hạn của nó. Nhưng sự chênh lệch giữa hai bên là quá lớn. Yoichi quyết định truyền Quirk của mình cho các thế hệ sau này, với mong ước có thể ngăn chặn All for One. Dần dần ở các thế hệ sau, One for All trở thành mục tiêu bị nhắm đến bởi All for One. Một phần nguyên do ta có thể hình dung rằng đây là một loại năng lực bắt nguồn từ ý chí mạnh mẽ không chịu khuất phục trước All for One, nên nó không thể dễ dàng bị tước đi giống như bao năng lực khác. Ví dụ rõ nhất là khi Tomura Shimura, lúc đó đang bị điều khiển bởi All for One, cố gắng chiếm lấy năng lực của Izuku, nhưng thay vì chiếm đoạt nó, Tomura lại bị đánh bật ra bởi các truyền nhân trước bên trong sức mạnh của Izuku. Nên xét về lý thuyết, đây là năng lực duy nhất có khả năng ngăn chặn được All for One. Sau khi Toshinori nhận được One for All, ông là truyền nhân thứ 8 của Quirk này, được công nhận là anh hùng vĩ đại nhất thế giới và chính là biểu tượng của hòa bình. All Might đã thiết lập một thời kỳ đỉnh cao cho các thế hệ anh hùng. Hơn thế, ông là người đầu tiên có đủ khả năng đánh bại được All for One tận 2 lần bằng cách liên tục phá vỡ những giới hạn của bản thân. Với nguồn sức mạnh vô biên, các cú đấm All Might tung ra vô cùng uy lực. Tuy nhiên, để tránh gây ra những hậu quả không mong muốn, All Might có thể điều chỉnh được năng lượng trong mỗi cú đấm. Ông đã đặt tên cho các cú đấm của mình, mỗi một chiêu thức lại có các động tác và cách thức tấn công khác nhau. Một vài chiêu thức ta có thể kể đến như California Smash. All Might tấn công bằng cú lộn ngược trước để tích lũy động lực và áp suất không khí, sau đó giải phóng một cú đập mạnh. Carolina Smash. All Might lao về phía kẻ địch trong khi giữ hai tay ở vị trí bắt chéo, sau đó đập xuống đầu đối thủ bằng một cú chém chéo. Chiêu này được sử dụng lần đầu tiên chống lại Tomura, nhưng nó bị một Nomu chặn đứng, người đã chịu đựng được toàn bộ sức mạnh của đòn tấn công và có vẻ như không hề bị tổn thương. Texas Smash. All Might tung một cú đấm để tạo ra áp suất không khí nhằm thổi bay các vật thể và con người ra xa. Chiêu này được sử dụng lần đầu để cứu Izuku khỏi Sludge Villain. Detroit Smash. All Might thực hiện một đòn tấn công như Texas Smash, nhưng đòn này là một cú đấm xuống thay vì cú đấm thẳng. Cú đấm đủ mạnh để tạo ra áp suất không khí, đủ mạnh để thay đổi cả thời tiết. Chiêu thức này được sử dụng lần đầu tiên để cứu Izuku và Katsuki khỏi Sludge Villain. Double Detroit Smash. All Might và Izuku sử dụng One for All ở 100%, kết hợp hai đòn tấn công Detroit Smash của họ để tạo ra một đòn tấn công mạnh hơn bất cứ thứ gì mà họ có thể làm được một mình. Chiêu thức này được sử dụng để đánh bại Wolfram. Missouri Smash. All Might lao về phía kẻ địch trong khi giữ bàn tay thẳng và đánh kẻ địch trên đầu khi chạy qua họ. Chiêu này được sử dụng lần đầu tiên chống lại Hybrid Headgear. Nebraska Smash. Khi tung ra một cú đấm, All Might xoay cánh tay của mình để tạo ra một vòi rồng. Chiêu thức này được sử dụng lần đầu tiên để phá hủy một đàn mini bomber gồm 200 con. New Hampshire Smash. All Might tung một cú đấm vào không khí khi đang ở trên không trung, đẩy lùi bản thân về phía đối thủ và đập thân mình vào kẻ địch, khiến chúng bị nghiền nát và bị thương với trọng lượng của cơ thể. Chiêu thức này được sử dụng lần đầu để đẩy ông tới chỗ của Izuku. Oklahoma Smash. All Might xoay tròn khi đối thủ bám vào người ông, quay với đủ sức mạnh để khi chúng bay ra, chúng dễ dàng bị ném xuyên qua bê tông. Chiêu thức này được sử dụng lần đầu để chống lại Nomu, tuy nhiên nó được đặt tên trong sự cố Camino. United States of Smash. All Might tung ra một cú đấm cực mạnh và đập đối thủ xuống đất, là chiêu ulti và mạnh nhất của All Might.
Lực tác động của cú đấm này lớn đến mức không chỉ tạo ra áp suất không khí mạnh mà còn tạo ra hố sâu trên mặt đất, thậm chí còn tạo ra các cơn lốc xoáy đủ sức để kéo sập các tòa nhà xung quanh. Chiêu này được sử dụng để đánh bại All for One và đánh dấu cho sự kết thúc sự nghiệp siêu anh hùng của All Might. All Might chính là một anh hùng vĩ đại trong thế giới của My Hero Academia. Trải qua nhiều khó khăn, mất mát, Toshinori từ một cậu nhóc vô năng dần đi tới đỉnh cao của một thế hệ anh hùng. Với ước mơ gây dựng biểu tượng hòa bình, ông đã thành công đem lại cuộc sống hòa bình tới người dân trong suốt thời kỳ đỉnh cao của sự nghiệp. Bên cạnh đó là nguồn cảm hứng bất tận cho các phần đời khó khăn khi phải thích nghi với một xã hội anh hùng lúc bấy giờ. Không chỉ vậy, đối với chúng ta, những khán giả đã theo dõi bộ phim này đã lâu, All Might đã khiến chúng ta nhận thức được nhiều điều về sự nỗ lực, cố gắng phấn đấu vì ước mơ của mình. All Might cũng đã trải qua những mất mát để có thể có được nhiều cơ hội hơn trong quá trình phát triển bản thân. Chính vì lẽ đó, có lẽ hình tượng All Might thực sự đã được tác giả Kohei Horikoshi xây dựng rất chi tiết và tỉ mỉ, nhằm đem lại điểm nhấn cho bộ phim không chỉ bởi sức mạnh phi thường mà còn về ý chí nghị lực vươn lên trong cuộc sống. Tuy rằng All Might giờ đây đã dần đánh mất sức mạnh của bản thân, nhưng ta vẫn thấy được sự nỗ lực chiến đấu với cái ác cho tới cùng. Trong video có thể còn một số sai sót hay chi tiết đã bỏ lỡ, các bạn hãy góp ý bằng cách để lại bình luận ở phần comment phía dưới nhé. Nếu bạn thích video của Anime Rewind, hãy để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Nhớ bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. See ya!